xứ Thới Thạnh, thuộc dốc ở Cần Thơ, hạt Cần Thơ, nằm ở đường Trần Hưng Đạo, phường Cư Quỳnh, thành phố Cần Thơ. Khuôn viên này đẹp lắm á, phía trong á mình đi cặp ra cái hẻm, hẻm bên hông là đi thẳng vô trong ấy là nhìn đẹp.